Kịch Trung Review kính chào quý vị. Cản ly, cản ly. Đây là ai vậy? Cô em. Cô em này hấp dẫn thật đấy. Sao ba không nói với con là phải mặc thế này chứ? Công việc này con không làm được. Con muốn về nhà rồi. Cơ. Vì con đang nghĩ gì vậy? Con có biết không? Để kiếm được công việc này cho con, ba đã phải tốn bao nhiêu công sức không? Con làm ở đây 1 ngày bằng làm bên ngoài 3 ngày. Còn nữa, bệnh của mẹ con không thể trì hoãn thêm được nữa. Tiền thuốc men mỗi ngày một đắt. Thế nào? Con muốn trơ mắt nhìn mẹ chết à? Tất nhiên rồi. Ba đây là ba của con. Sao có thể làm khó con được, đúng không? Nào, còn cái này là thứ ba đặc biệt chuẩn bị cho con, để giải rượu. Con uống đi. Ba thấy tối nay người khá đông, lỡ có ai chuốc rượu con thì có thể chống đỡ được phần nào. Mẹ vẫn đang ở bệnh viện chờ tiền. Tôi không thể đi được. Chỉ một đêm này thôi. Cố vượt qua, nhận được tiền lương là có tiền mua thuốc cho mẹ rồi. Cầm lấy đi. Vậy con chỉ làm lần này thôi. Nếu có ai sàm sỡ con sẽ lập tức bỏ đi. Được rồi, nào, cản ly. Uống thêm đi, này. Cô ấy uống nước ngọt rồi, ngài cứ yên tâm. Đảm bảo giúp ngài làm nên chuyện. Làm tốt lắm. Chuyện thành rồi, còn nữa. Yến Thanh, tối nay con nhất định phải đi cùng cô gái nhà họ Bạch uống 1 ly. Nhược Lâm là con gái của chú Bạch. Hồi nhỏ hai đứa từng gặp nhau rồi. Ai gia đình chúng ta môn đăng hộ đối. Con phải thử tiếp xúc với người ta nhiều hơn. Con không thể chạm vào phụ nữ. Hễ chạm vào là buồn nôn, muốn ói. Ba biết mà. Ta biết. Nhưng đám người trong hội đồng quản trị giai nấy đều nhăm nhe tập đoàn. Nếu con đến cả một người thừa kế cũng không có, tâm huyết mấy đời của nhà họ Phó sớm muộn gì cũng rơi vào tay người ngoài. Đây là điều ta tuyệt đối không cho phép. Lát nữa con sẽ qua đó. Chạy đi đâu vậy? Đến giờ thuốc phát tác rồi nhỉ? Anh là ai? Buông ra. Cứu mạng. Vĩnh biệt. Ngoan ngoãn đi theo tôi nào. Cô ấy. Tôi đã chạm vào cô ấy, vậy mà tôi lại không thấy buồn nôn. Thưa ngài, vừa rồi tôi thấy một nữ phục vụ chạy về phía ngài. Hình như cô ấy đã vào phòng của ngài. Tôi có thể phòng của tôi. Và cho phép ông lén la lén lút ở đây. Cút đi.
Cảm ơn anh đã giúp tôi đuổi ông ta đi. Cứu tôi với. Tôi nóng quá. Sao cô biết? Tôi không phải người xấu. Chậm thôi. Thả lỏng đi. Chỉ cần cảm nhận tôi là được. Cô là người phụ nữ đầu tiên mà tôi chạm vào không thấy ghê tởm. Dưới lớp mặt nạ này, rốt cuộc là một gương mặt như thế nào? Phó tổng, cô Bạch uống say rồi, cứ đòi tìm ngài. Ngài xem, có cần qua đó xử lý một chút không? Vừa nãy tôi đã làm gì vậy? Không được, không được, tôi không thể ở lại đây nữa. Mau phái người đi tìm người phụ nữ ở trong phòng tôi tối nay. Bất kể dùng cách nào, nhất định phải tìm được cho tôi. Sinh rồi, sinh rồi. Niệm Niệm, con đã chịu khổ rồi. Là một bé trai, trông kháu khỉnh lắm. Đặt nó cùng với đứa bé đi. Đây là thứ duy nhất cha nó để lại cho nó. Nào, con nhìn thằng bé đi. Cuối cùng cũng sinh rồi. Lưu Đại Phú, đây là đứa bé mà Niệm Niệm đã liều mạng sinh ra. Anh muốn làm gì? Tôi muốn làm gì à? Đưa tôi xem. Nào, đưa tôi xem. Để tôi xem nào. Đưa nó cho tôi. Không, ba trả con lại cho con. Trả lại cho cô à? Cô bớt mơ mộng đi. Đến bản thân cô còn không nuôi nổi, cô lấy gì mà nuôi nó chứ? Tôi nói cho cô biết, việc quan trọng nhất của cô bây giờ là mau chóng dưỡng sức cho khỏe, ra ngoài kiếm tiền trả nợ cho tôi. Nếu không, ai người? Không đúng, 3 người. Đừng hòng sống yên ổn. Lưu Đại Phú, đồ khốn, trả con lại cho tôi. Nếu không thì ông đừng hòng lấy dù chỉ 1 đồng từ chỗ tôi. Cháu ngoại của tôi. Cháu ngoại của tôi. Lưu Đại Phú, đồ khốn, ông quay lại đây. Lưu Đại Phú. Muộn thế này rồi, có chuyện gì vậy? Nè, là viện trưởng ở đây phải không? Viện trưởng, đứa bé này số khổ. Lúc sinh nó, mẹ nó đã qua đời, cha nó cũng bỏ đi rồi. Viện trưởng, ngài hãy nhận nuôi nó đi, nếu không thì nó sẽ thật sự chết đói mất. Viện trưởng.
Đứng lại, ngài cứ nhận. Ngài hãy nhận nuôi nó đi. Coi như đứa bé này dập đầu trước ngài. Yến Thanh à, ta biết con đang tìm người phụ nữ đó, nhưng không có chút manh mối nào. Con không thể cứ hao tổn thế này mãi được. Hay là nhận nuôi một đứa trẻ, bồi dưỡng làm người thừa kế, cũng có thể ổn định đám người bên hội đồng quản trị. Nếu ba đã quyết định rồi thì cứ theo ý ba vậy. Cà vạt này từ đâu ra? Mẹ ruột của đứa bé này là ai? Đứa bé này số khổ. Người đưa nó đến nói rằng vừa sinh ra đã mất mẹ. Yến Thanh, có chuyện gì vậy? Con muốn đứa bé này. Con cần xác nhận một việc. Phó tổng, kết quả xét nghiệm khẩn đã có, đã đối chiếu và xác nhận đứa bé này là con trai ruột của ngài. Tốt quá rồi. Nhà họ Phó có người nối dõi rồi. Cuối cùng cũng có người nối dõi rồi. Đặt tên cho thằng bé là Phó Tiểu Niên nhé. Nếu mẹ thằng bé đã qua đời, từ nay về sau nó chính là người thừa kế nhà họ Phó. Tôi sẽ bảo vệ nó, nuôi nó khôn lớn. Đi đi, đến trại trẻ mồ côi, hồ sơ của Tiểu Niên xóa sạch đi. Nó chính là con cháu danh chính ngôn thuận của nhà họ Phó. Từ nay về sau không thể để người khác chỉ rõ về việc cậu bé chào đời. Lão gia, tiên sinh, cậu chủ nhỏ hiện giờ vẫn không chịu uống sữa công thức, đã đói đến gầy rộc rồi. Tiếng khóc cũng ngày càng yếu. Bác sĩ, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sao thằng bé cứ không chịu uống vậy? Ông Phó, thể chất của cậu chủ nhỏ khá đặc biệt. Sữa công thức không thể đáp ứng nhu cầu dinh dưỡng của cậu ấy. Cứ tiếp tục thế này sẽ dẫn đến suy dinh dưỡng, thậm chí còn ảnh hưởng đến sự phát triển. Vậy phải làm sao? Tôi không cần biết ông dùng cách gì, nhất định phải cứu được Tiểu Niên. Thằng bé là người thừa kế duy nhất của nhà họ Phó. Chúng tôi đề nghị dùng sữa mẹ để nuôi. Đây là cách ổn thỏa nhất hiện nay. Ngay lập tức trên toàn quốc đăng thông báo tuyển người. Phải tìm một bảo mẫu chuyên nghiệp đang trong thời kỳ cho con bú. Chỉ cần có thể giúp Tiểu Niên ăn uống đầy đủ, bất kỳ điều kiện hợp lý nào đều có thể đáp ứng. Vâng, thưa ông, tôi sẽ đi làm ngay. Con xin ba đấy. Nói cho con biết con của con đang ở đâu đi. Con xin ba đấy. Con sẽ đồng ý mọi chuyện với ba. Kiếm tiền cho tử tế đi. Con xin ba đấy. Ba nói cho con biết thằng bé đang ở đâu đi. Dẫn con đi nhìn một chút cũng được. Được rồi, được rồi. Cô đừng có giả vờ đáng thương ở đây nữa. Tôi đâu phải là người sắt đá. Nói thật với cô vậy. Đứa trẻ tôi đã đưa đến cô nhi viện rồi. Một cô nhi viện đàng hoàng, có ăn có uống, có người chăm sóc. Như thế tốt hơn cô nuôi gấp vạn lần. Cô nhi viện nào? Nói cho con biết đi. Nói cho con biết đi. Cô cút sang một bên đi. Cô được đằng chân lân đằng đầu đấy à? Nếu tôi thật sự nói cho cô biết nó đang ở đâu, cô còn có thể yên tâm kiếm tiền cho tôi không? Bây giờ điều quan trọng nhất của cô là mau chóng dưỡng cho cơ thể khỏe lại, ra ngoài kiếm tiền trả nợ cho tôi. Khi nào tiền đến nơi, tôi sẽ cân nhắc. Nói cho cô biết con cô đang ở đâu. Rõ chưa? Nhớ kỹ đấy. Tiền đến nơi thì mọi chuyện đều dễ nói. Tiền không đến nơi thì cứ chờ đấy cho tôi.
Tôi phải tìm công việc thế nào mới có thể đón con về. Lại căng sữa rồi. Bảo tôi làm việc cho tốt thế nào đây? Tập đoàn phó tuyển bảo mẫu tháng ở Cử đang cho con bú. Lương cao như vậy, nếu có thể trúng tuyển thì chẳng mấy chốc có thể dành dụm đủ tiền rồi. Cô Bạch đến. Tất cả mọi người cởi quần áo ra. Chúng tôi đến ứng tuyển làm bảo mẫu tháng ở Cử. Tại sao phải cởi quần áo? Không muốn cởi cũng được, lập tức cút ra ngoài. Có khối người tranh nhau làm công việc này. Cô gái, cô Bạch tuy vẫn chưa đính hôn với phó tổng, nhưng cô ấy là thiên kim nhà họ Bạch, sau này cũng sẽ là nữ chủ nhân của dinh thự này. Chúng ta không đắc tội nổi đâu. Vệ sinh cá nhân quá kém, không đạt. Phát hiện dược chất trong sữa mẹ, không đạt. Đi đi. Cô đi đi. Cô cũng đi đi. Cô không đạt. Mọi người mặc quần áo vào đi. Những ai được gọi tên thì xuống dưới đi. Cô trông thế này mà là người đến làm việc sao? Tôi thấy cô định mượn công việc này để tiếp cận phó tổng thì có. Đinh thự chúng tôi không cần loại người như cô. Cút. Cô Bạch, báo cáo xét nghiệm sữa của Tô Niệm là tốt nhất trong số tất cả ứng viên. Vừa rồi chúng tôi lấy sữa của cô ấy cho cậu chủ nhỏ uống. Cậu chủ nhỏ uống nhiều nhất. Tôi không quan tâm. Một đứa bé thì biết gì chứ. Tôi đã nói không cần cô ta thì là không cần. Cút đi. Phó tổng. Yến Thanh, anh về rồi. Em đang nghiêm túc chọn bảo mẫu cho Tiểu Niên. Người này sao trông quen mắt thế nhỉ? Có những người đúng là không biết trời cao đất dày, vậy mà dám nhìn chằm chằm phó tổng. Cô cũng không tự nhìn lại thân phận của mình đi. Chỉ là một bảo mẫu từ quê lên mà cũng dám tơ tưởng đến người nhà họ phó. Tôi không cố ý, tôi chỉ là... Cô còn dám ngụy biện à? Hạng người như cô căn bản không xứng làm bảo mẫu trước mặt thiếu gia. Mau đuổi cô ta đi. Không được. Không được. Tiếng gì vậy? Hình như có chuyện rồi. Làm gì vậy? Dừng tay. Tôi còn giả vờ gì nữa? Phó tổng, anh không được động vào phụ nữ.
Là anh là ai? Anh có phải là cô tôi? Đây là Phó Tổng Yến Thanh, người thừa kế của tập đoàn Phó Thị, cũng là cha của cậu chủ nhỏ. Trời ơi, đây là chủ thuê của mình, người thừa kế của tập đoàn Phó Thị. Mình suýt nữa coi anh ấy là người đàn ông đêm đó. Ngẩng đầu lên. Cô tên gì? Thưa Phó Tổng, tôi tên là Tô Niệm. Phó Tổng, đây là bảo mẫu ở cử vừa được tuyển hôm nay, chính là người chúng ta đã chọn, phụ trách chăm sóc cậu chủ nhỏ. Bảo mẫu ở cử. Vậy là cô cũng mới sinh con. Con của cô đâu? Trong nhà còn những ai? Nếu Phó Tổng biết mình chưa kết hôn đã sinh con, liệu anh ấy có coi thường mình không, rồi khiến mình mất việc này không? Hoàn cảnh gia đình tôi không tốt, còn tôi do ba nó chăm sóc. Tôi ra ngoài làm thuê kiếm tiền phụ giúp gia đình. Cô gái đêm đó rõ ràng là lần đầu tiên. Hơn nữa, kết quả điều tra cho biết cô ấy đã chết rồi. Tôi bị sao vậy? Vậy mà tôi lại nhầm cô bảo mẫu có gia đình này thành cô ấy. Nhà họ Phó không chứa chấp kẻ gây chuyện. Nếu còn xảy ra chuyện như hôm nay thì tất cả mọi người cút hết cho tôi. Vâng thưa Phó Tổng. Đừng tưởng Phó Tổng giúp cô ra mặt một lần là cô có thể trèo lên cành cao. Phó Tổng chưa bao giờ chạm vào phụ nữ, chỉ có tôi là người anh ấy không kháng cự. Những người trước đây muốn đến gần anh ấy chẳng có ai có kết cục tốt đẹp cả. Tôi thấy cô chính là người tiếp theo đấy. Cô Bạch, tuy cô là thiên kim nhà họ Bạch, nhưng là cô hắt nước vào tôi trước. Nếu cô còn cố tình nhằm vào tôi sẽ nói sự thật với Phó Tổng. Cô to gan thật đấy, dám nói chuyện với tôi như vậy sao? Cô vào phòng thay quần áo khô trước đi à. Kẻo bị cảm. Cô gái này cũng thú vị đấy. Phó Tổng, sao anh lại ở đây? Cô chính là người phụ nữ mà tôi đã tìm kiếm suốt 10 tháng đó sao? Tô Niệm, cuối cùng anh cũng tìm thấy em rồi cơ. Thật sự là anh sao? Tại sao em lại bỏ chạy? Em có biết anh đã tìm em bao lâu không? Phó Tổng, thì ra là mơ. Không ngờ mình lại ngủ quên ở đây. Tô Niệm ơi là Tô Niệm, sao mình có thể mơ một giấc mơ đáng xấu hổ như vậy chứ? Lại còn coi Phó Tổng là người đàn ông đêm hôm đó. Niệm, tôi tên là Tô Niệm, tôi ra ngoài làm thuê, kiếm tiền phụ giúp gia đình. Mình bị sao vậy? Sao vẫn còn nghĩ đến cô bảo mẫu ban ngày ấy? Phó Tổng, không hay rồi, cậu chủ nhỏ cứ nhất quyết không chịu uống sữa, đường huyết đã giảm xuống mức nguy hiểm rồi. Bác sĩ nói cứ tiếp tục thế này sẽ xảy ra chuyện, ngài mau qua xem đi ạ.
Mình chưa từng gặp cậu chủ nhỏ này. Tại sao nghe thằng bé khóc mình lại đau lòng đến vậy? Tại sao cơ thể mình lại phản ứng mạnh đến thế? Yến Thanh, cuối cùng anh cũng về rồi. Cậu chủ nhỏ cứ khóc mãi, lo chết đi được. Chẳng phải đã tìm được bảo mẫu có sữa mẹ rồi sao? Sao đứa bé vẫn không chịu bú? Chắc chắn là sữa của bảo mẫu này có vấn đề. Mau đuổi cô ta đi, đừng làm lỡ việc tiểu thiếu gia bú sữa. Không thể nào, tôi ăn uống đều bình thường. Cũng có cả báo cáo kiểm tra, sữa mẹ không thể có vấn đề được. Phó tổng, trẻ thông minh có thể cảm nhận được mẹ ruột của mình. Có lẽ tiểu thiếu gia đang thiếu thốn tình mẫu tử, chỉ khi được mẹ ruột ôm mới có cảm giác an toàn. Nhưng mẹ ruột của đứa bé đã qua đời rồi. Yến Thanh, hay là để em thử xem. Em rất được trẻ con yêu thích. Phó tổng, tiểu thiếu gia đã đói quá lâu rồi. Nếu còn không ăn e rằng sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Không còn cách nào khác sao? Phó tổng, tôi có thể thử không? Cô chỉ là một bảo mẫu từ nông thôn lên, dựa vào đâu mà được chạm vào tiểu thiếu gia? Nếu đứa bé xảy ra chuyện gì, cô gánh vác nổi trách nhiệm sao? Đưa đứa bé cho cô ấy. Xem ra cậu chủ nhỏ này rất thích cô Tô. Tôi khó khăn lắm mới được ở bên cạnh anh ấy với thân phận là mẹ tương lai của đứa bé. Đứa bé này không chỉ bài xích tôi, mà còn để cô bảo mẫu ở quê lên này chiếm hết mọi sự chú ý. Cô ta là cái thá gì chứ? Cậu chủ nhỏ trông thật đáng yêu. Không biết con của mình bây giờ thế nào rồi? Thằng bé có được ăn uống đầy đủ không? Có ai chăm sóc thằng bé chu đáo không? Cô Tô, nếu cô không ngại, tôi đề nghị cô tự mình cho cậu chủ nhỏ bú. Như vậy sẽ giúp cậu bé bú tốt hơn. Phó tổng, có được không? Tất cả quay lưng lại. Mọi người lui ra đi. Yến Thanh, lui ra. Lạ thật, mình không hề buồn nôn hay khó chịu. Da cô ấy sờ vào thật ấm áp, mềm mại, cảm giác giống hệt người phụ nữ lần trước. Tô Niệm, sao mày lại mơ giấc mơ trơ trẽn như vậy nữa chứ? Phó tổng là ông chủ của mày. Mày chỉ là một bảo mẫu chăm mẹ và bé sau sinh thôi. Đừng nghĩ lung tung nữa, được không?
Phó Yến Thanh, cô ấy đã kết hôn, có con rồi. Vậy mà mày lại có những suy nghĩ như thế với cô ấy. Mày đúng là đáng chết. Phó tổng, tôi đã điều tra rõ cả rồi. Tô Niệm không hề có hồ sơ kết hôn. Hàng xóm nói cô ấy từng bị một người đàn ông lừa. Đứa trẻ vừa sinh ra đã bị người khác bế đi. Hiện giờ cô ấy một mình ở bên người mẹ bị bệnh, cùng nhau sinh sống. Anh nói gì cơ? Cô ấy độc thân. Tên đàn ông khốn nào vậy? Lừa cô ấy trao thân rồi lại không chịu trách nhiệm. Thế nên bây giờ tôi có thể đường đường chính chính theo đuổi cô ấy rồi, đúng không? Đúng vậy, Phó tổng. Khó khăn lắm anh mới gặp được một cô gái mà khi tiếp xúc anh không thấy ghê tởm. Nhất định phải biết trân trọng cô ấy. Hơn nữa, việc anh theo đuổi cô ấy hoàn toàn phù hợp với đạo đức. Lắm chuyện. Chẳng lẽ Phó Yến Thanh tôi đây lại đi chen chân vào tình cảm của người khác sao? Cô làm gì vậy? Đồ không biết điều như cô. Cô tưởng chỉ dựa vào chút bản lĩnh này là có thể quyến rũ Yến Thanh sao? Tôi là Thiên Kim, tiểu thư nhà họ Bạch, là nữ chủ nhân tương lai của nhà họ Phó. Còn cô chẳng qua chỉ là một người dựa vào việc bán sữa mẹ để kiếm sống ở vùng quê. Đợi tôi và Yến Thanh kết hôn, người đầu tiên tôi đuổi việc sẽ là cô Bạch. Trẻ con là những đứa có tâm tính đơn thuần nhất. Trong lòng cô toàn là mưu tính. Cho dù cô giả vờ dịu dàng với Tiểu Niên cũng sẽ cảm thấy không thoải mái, nên đương nhiên không chịu thân thiết với cô. Cô còn dám cãi lại à? Dừng tay. Yến Thanh, sao anh lại đến đây? Vừa rồi em là người bảo mẫu này đã ăn nói hỗn xược với em chỉ muốn dạy cho cô ta biết phép tắc. Cô tôi, Phó tổng đã căn dặn. Sau này tiêu chuẩn ăn uống của cô sẽ giống anh ấy. Đây là quần áo chuẩn bị cho cô và tiền lương ứng trước. Yến Thanh, cô ta chỉ là một vú em. Dựa vào đâu mà cô ta lại được đối xử đặc biệt? Cô ấy ăn uống tốt hơn một chút thì Tiểu Niên mới có đủ sữa. Chất liệu mềm mại, thân thiện với làn da, sẽ không làm xước da Tiểu Niên. Đây là yêu cầu công việc. Ứng trước tiền lương cho cô ấy là để cô ấy yên tâm làm việc. Có vấn đề gì sao? Ở nhà họ Phó không ai được phép bắt nạt người khác, kể cả cô. Yến Thanh, anh lại thiên vị một vú em chăm mẹ và bé. Em sẽ đi mách chú Phó. Cảm ơn Phó tổng. Như vậy có làm phiền anh quá không? Không lẽ cứ mặc kệ cô ấy sao? Ngày mai tôi có thể xin nghỉ nửa ngày được không? Mẹ tôi bị bệnh, tôi muốn đến thăm mẹ. Duyệt. Cảm ơn. Sao cô ấy chẳng nói gì cả vậy? Ý cô ấy là sao? Tôi đích thân đến giải dây cho cô ấy. Sao cô ấy chẳng có chút phản ứng nào vậy? Phó tổng, cô ấy nói rồi. Cảm ơn. Nhưng cô ấy thậm chí còn chẳng nhìn tôi thêm một lần. Chẳng lẽ lúc nãy tôi thể hiện vẫn chưa đủ đẹp trai sao? Phó tổng, tôi vừa kiểm tra rồi. Nhà cô Tô cách chi nhánh công ty chúng ta khá xa. Vừa hay, đã lâu rồi chúng ta chưa đi thị sát. Sáng mai đi. Thật đáng thương. Bà cụ này đã lớn tuổi thế này rồi, có tiền mà vẫn chưa. Đừng lo chuyện bao đồng. Bọn này đến đòi nợ đấy. Dây vào chúng thì sẽ không có kết cục tốt đâu. Con đàn bà thối tha. Mẹ không sao chứ? Anh làm gì vậy? Dựa vào đâu mà cô bắt nạt mẹ tôi? Mẹ mau đi đi. Đại ca xem con nhóc này đi. Nó là con gái riêng của vợ tôi, trông cũng khá xinh xắn đúng không? Cho nó đến chỗ anh để tiếp khách, chắc chắn sẽ kiếm được nhiều hơn số nợ tôi mắc rất nhiều. Lưu Đại Phú, đồ vô lương tâm này. Suốt ngày anh chỉ biết uống rượu, cờ bạc. Số tiền thuốc men Niệm gửi cho tôi đã bị anh phá sạch cả rồi. Bây giờ anh còn muốn lôi cả cô ấy vào nữa sao? Anh đừng hòng. Số tiền tôi gửi về ông đem đi đánh bạc hết rồi.
Rõ ràng ông đã từng hứa với tôi chỉ cần tôi gửi tiền về thì ông sẽ đưa mẹ tôi đi khám bệnh và nói cho tôi biết tung tích của con tôi. Ông thất hứa. Ông đúng là đồ lừa đảo. Cô thì biết cái quái gì? Nếu tôi không dùng con để giữ chân cô thì cô có ngoan ngoãn đưa tiền cho tôi không? Còn nữa, hôm nay nếu cô đi cùng anh Bưu thì tôi sẽ cân nhắc lại, có nói cho cô biết con cô đang ở đâu. Con bé này trông cũng khá đấy. Đi theo tôi đi. Chuyện này coi như xong. Đừng chạm vào tôi. Cút đi, mày dám động vào tao thử xem. Tao là người nhà họ Phó đấy. Nhà họ Phó nào? Nhà họ Phó nào? Là nhà họ Phó của tập đoàn Phó Thị sao? Nhà họ Phó. Nhà họ Phó. Đó là đại gia hàng đầu đấy. Sao có thể để mắt đến con nhỏ nhà quê như cô chứ? Đừng hòng lừa tôi. Tôi không lừa anh đâu. Tôi làm bảo mẫu chăm bé ở nhà họ Phó. Tôi trực tiếp cho cậu chủ nhỏ bú. Nếu để Phó tổng biết, các người sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Cho cậu chủ nhỏ bú à? Vậy thì để tôi nếm thử xem sữa mà cậu chủ nhỏ từng uống có vị thế nào. Các người mau thả con gái tôi ra. Tôi cầu xin các người hãy tha cho con gái tôi. Tôi xin các người đấy, có ai đến giúp chúng tôi với? Giúp với. Tôi xin anh hãy thả con gái tôi ra. Tô Niệm sống ở đây. Nhìn gì đấy? Trông hơi quen mắt. Trước đây khi điều tra về cô Tô Niệm, lai lịch của cô ấy, tôi đã từng thấy ảnh, hình như là ba dượng của cô ấy. Cứu tôi với, buông tôi ra. Ai đó làm ơn cứu tôi với. Cứu tôi với, buông tôi ra. Chẳng ai cứu được cô đâu. Dừng tay. Dừng tay. Phó tổng. Rốt cuộc anh là ai? Phó Thanh. Đưa đi, tất cả đưa đến đồn cảnh sát. Xin lỗi. Đứng vững nào. Con không sao chứ? Cảm ơn anh, Phó tổng. Nếu vừa rồi không có anh thì tôi và mẹ tôi, chuyện nhỏ thôi. Nhưng sao anh lại ở đây? Tôi vừa hay đi ngang qua đây để xem dự án, nghe thấy bên này có động tĩnh nên qua xem thử. Theo dự án, đây chẳng phải là khu làng trong thành phố sao? Vậy mà cũng có dự án của tập đoàn Phó à? Sức khỏe của mẹ cô trông có vẻ rất yếu. Đúng lúc tôi có một viện dưỡng lão cao cấp đứng tên mình, thiết bị và công nghệ ở đó đều hàng đầu, có thể đưa mẹ cô đến đó điều trị. Không cần đâu. Cảm ơn ý tốt của anh. Nhưng tôi không kham nổi khoản chi phí đắt đỏ như vậy, không cần cô phải chi trả. Cô rất quan trọng với tôi.
Ý tôi là cô rất quan trọng đối với Tiểu Niên. Cô là nhân viên mà tôi rất coi trọng. Đưa mẹ cô vào viện dưỡng lão xem như là phúc lợi dành cho nhân viên. Cô không cần phải ngại. Cảm ơn Phó Tổng. Anh thật sự là ân nhân của hai mẹ con tôi. Cảm ơn anh. Niệm Niệm, con nhất định phải làm việc thật tốt nhé. Phó Tổng, tôi sẽ làm việc thật tốt, sẽ không phụ lòng tin của anh. Nếu muốn cảm ơn tôi, chi bằng thả tôi ra. Thả tôi ra, thả tôi ra. Ông ta chính là kẻ gây ra tất cả mọi chuyện. Đây là chuyện gia đình cô, cứ giao toàn quyền cho cô xử lý. Con ranh thối, tao là cha mày, mau bảo chúng thả tao ra. Đồ khốn. Tôi đã nhịn ông bao nhiêu năm nay, vậy mà giờ ông lại dám nhắm tới, dám đánh con gái tôi. Ông đúng là còn không bằng cầm thú. Đồ đàn bà thối. Cô phản rồi sao? Hôm nay tôi liều mạng với cô. Dám đánh mẹ tôi à? Loại khốn kiếp như ông đáng bị phán đi tù. Nói đi, ông đã đưa con trai tôi đi đâu rồi? Cô ta cũng gan lớn thật đấy. Cô cũng dám đánh tôi sao? Có giỏi thì đánh tôi đi. Vậy thì đừng hòng gặp lại thằng nhóc đó mãi mãi. Đừng lo, tôi sẽ giúp cô tìm đứa trẻ. Phó Tổng, với thực lực của nhà họ Phó, tìm một đứa trẻ cũng không phải việc khó. Tôi ghét nhất là bị người khác đe dọa, cũng ghét nhất những kẻ đe dọa tôi. Cho hắn một bài học, rồi đưa đến đồn cảnh sát. Phó, ông chủ Phó ơi, Niệm Niệm bé nhỏ, Tiểu Niệm. Ông chủ Phó, Tiểu Niệm, Tiểu Niệm. Phó Tổng, bên dinh thự gọi điện tới. Tiểu Niên vẫn nhất quyết không chịu uống sữa cô bạch cho ăn. Đã đói cả ngày rồi, khóc quấy rất dữ dội. Tôi sẽ phái người đưa mẹ cô đến viện điều dưỡng. Bây giờ cô về nhà với tôi trước đi, chuyện trong nhà quan trọng. Về nhà. Anh ấy nói vậy, cứ như tôi cũng là người trong nhà vậy. Nhưng tôi chẳng qua chỉ là một bảo mẫu ở cữ, tôi đâu xứng chứ. Đã, phiền anh chăm sóc mẹ tôi thật tốt. Mau đi đi, mẹ không sao. Sao lại đúng lúc này chứ? Có cần giúp gì không? Anh có thể tìm giúp tôi một nhà vệ sinh không? Tôi xử lý một chút, sẽ không làm lỡ lâu đâu. Dừng xe. Phó Tổng, anh làm gì vậy? Có lẽ tôi có cách giúp cô. Không được, Phó Tổng, anh buông tôi ra. Chẳng phải cô muốn cảm ơn tôi sao? Chỉ nói suông một câu cảm ơn thôi sao? Ít nhất cũng phải có chút hành động thiết thực chứ. Phó Tổng, tôi là người đã có gia đình. Dù tôi có biết ơn anh đến đâu, tôi cũng tuyệt đối không bán rẻ thân xác để đổi lấy tiền bạc hay lợi ích. Đây là giới hạn của tôi. Cô vẫn giữ mình trong sạch vì gã đã khiến cô mang thai rồi bỏ trốn đó sao? Cô vẫn giữ thân như ngọc vì hắn à? Hắn có gì đáng để cô lưu luyến chứ? Tô Niệm, ngay trước mắt cô có một người đàn ông tốt hơn hắn gấp bội. Sao cô không biết nắm bắt cơ hội chứ? Bây giờ cô chưa muốn chấp nhận, cũng không sao. Tôi có thừa kiên nhẫn. Sớm muộn gì cô cũng sẽ cam tâm tình nguyện ở bên tôi. Lái xe đi. Vậy là xong rồi sao?
Tô Niệm, mày đang nghĩ gì vậy? Phó tổng đã có vị hôn thê. Anh ấy cao quý, xa vời đến thế. Chẳng qua chỉ nhất thời thấy mày mới lạ nên chơi đùa mà thôi. Mày không được động lòng. Tuyệt đối không được. Mất trí rồi. Sao tôi lại có thể sa vào tay một người chăm sóc ở cữ chứ? Phó Yến Thanh, rốt cuộc cô đang nghĩ gì vậy? Tô Niệm, Tô Niệm. Bạch Nhược Lâm, sao lại là cô? Yến Thanh, là em vẫn luôn ở bên anh mà, anh nhìn xem. Em đã mặc bộ đồ giống cô ấy, buộc kiểu tóc giống hệt cô ấy. Chẳng lẽ em không xinh đẹp hơn cô ấy sao? Không dịu dàng hơn sao? Anh nhìn em đi. Em đã thích anh bao nhiêu năm nay. Ai gia đình chúng ta môn đăng hộ đối. Em phù hợp với anh hơn cô ấy. Cút đi. Cô khiến tôi thấy ghê tởm. Yến Thanh, chúng ta thử ở bên nhau, được không? Ai chúng ta ở bên nhau nhất định sẽ rất hòa hợp. Yến Thanh. Chu Hoài. Chu Hoài. Tôi đã nói rồi, không cho bất kỳ người phụ nữ nào vào phòng tôi. Ai cho cô ta vào? Chẳng phải mọi người đều nói cô Bạch là người phụ nữ duy nhất mà Phó Tổng có thể chạm vào sao? Tất cả đều là do cô ta tự bịa ra. Phó Tổng chạm vào Tô Niệm còn không nôn, chạm vào cô ta thì lại nôn. Yến Thanh, anh nghe em giải thích. Em không cố, tôi không nghe bất kỳ lời giải thích nào. Bạch Nhược Lâm, cho cô ở đây là nể tình nhà họ Bạch và nhà họ Phó có giao tình với nhau. Đừng được đằng chân lân đằng đầu. Kể từ hôm nay, cô không được bước vào phòng tôi nữa, không được dở những thủ đoạn này nữa. Nếu không, tối nay tôi sẽ cho người đưa cô về nhà họ Bạch. Đừng hòng bước qua cánh cửa này thêm lần nào nữa. Phó Tổng, ngài tìm tôi à? Tìm cô là có một chuyện tốt muốn nói cho cô. Tôi đã dùng một chút thủ đoạn để moi được từ miệng Lưu Đại Phú, đã moi được tung tích con của cô. Cảm ơn Phó Tổng. Khoảng 1 tháng trước, bên các cô có phải đã đưa đến một đứa trẻ không? Đó là con tôi. Phiền cô cho tôi nhìn con một lát. Một tháng trước, quả thật có đưa đến một đứa. Nhưng những đứa trẻ chúng tôi nhận nuôi đều là trẻ mồ côi. Cô nói đó là con mình. Có giấy khai sinh của đứa bé không? Con tôi vừa sinh ra đã bị cướp mất. Tôi không có giấy tờ chứng minh. Vậy theo quy định, tôi không thể cho cô vào trong. Đứa bé ở ngay trong đó. Lát nữa cô có thể nhìn con qua lớp kính một lát. Những thứ này đều là đồ tôi chuẩn bị cho con. Quần áo, đồ chơi, bình sữa. Phiền cô giúp tôi nhận lấy nhé. Nếu thật sự là con của cô thì mau chóng hoàn tất thủ tục, rồi hãy đến đón con. Lạ thật, sao tôi nhớ hôm đó đã đưa đến 2 đứa trẻ mà. Sao chỉ có một phần tài liệu này thôi vậy?
Cô nhi viện không cho tôi vào xem kỹ hơn. Tôi hoàn toàn không thể chứng minh đó là con của tôi. Giờ tôi phải làm sao đây? Lại đến giờ cậu chủ nhỏ uống sữa rồi. Dù thế nào đi nữa, cũng phải làm việc thật tốt. Có khoản tiền tiết kiệm của riêng mình thì mới có thể đón con mình về. Tại sao cô lại sợ tôi đến vậy, ngài phó? Đây là phòng của người hầu, ngài không nên đến đây. Đây là phòng của người hầu nhà họ Phó. Tại sao tôi không thể đến? Tô Niệm ngẩng đầu lên, nhìn tôi. Cô cần tiền, còn tôi thì có rất nhiều tiền. Tại sao cô không thể trực tiếp chọn tôi? Chỉ cần cô bằng lòng, cô sẽ là bà chủ nhà họ Phó. Cô muốn gì cũng có thể có được. Tại sao phải chịu khổ như vậy, Phó Tổng? Tôi rất cảm kích vì anh đã giúp tôi, nhưng tôi không muốn có quan hệ gì với sếp của mình ngoài công việc. Tôi đến đây chỉ để kiếm một khoản lương. Tôi còn phải chăm lo cho gia đình mình. Tôi chỉ muốn sống một cuộc đời yên ổn. Sau này xin anh đừng đùa kiểu này với tôi nữa. Dù tôi là bảo mẫu, tôi cũng cần được tôn trọng và có chút không gian riêng. Tôi phải thay đồ đây. Phiền anh rời đi. Phó Tổng, xin thất lễ. Tô Niệm, cậu tỉnh táo lại đi. Anh ta là sếp của cậu, là người nắm quyền của tập đoàn Phó Thị. Ai người vốn không cùng một thế giới. Cậu tuyệt đối không được rung động. Thú vị thật. Phó Yến Thanh. Vậy mà cũng có ngày bị một người phụ nữ đuổi ra khỏi cửa. Anh ta thà để một bảo mẫu từ quê lên đuổi ra ngoài cũng không muốn nhìn tôi thêm một lần. Rốt cuộc Tô Niệm đã dùng thủ đoạn gì? Chị Chu, tiệc mừng năm mới sắp đến rồi. Tại bữa tiệc tối, tôi sẽ đè bẹp hoàn toàn con vú em chết tiệt này. Cô Bạch, cô là... Chẳng phải cô ta có rất nhiều thủ đoạn sao? Nếu cô ta mất mặt trước tất cả mọi người, để tôi xem Phó Yến Thanh có còn coi cô ta như báu vật nữa không? Tiểu thư, nếu Phó Tổng biết chuyện này, sợ gì chứ? Cô ta chỉ là một kẻ kiếm tiền nhờ cho bú một con bé nhà quê. Cô ta thì là cái thá gì? Nhưng mà... Chị Chu, chị ở nhà họ Phó đã làm quản gia mấy chục năm rồi. Công việc của con trai chị cũng là do ba tôi sắp xếp. Chị định đứng về phía nào thì tự cân nhắc cho kỹ đi. Tôi hiểu rồi. Cô Bạch, Tô Niệm, ngày tháng tốt đẹp của cô hết rồi. Rốt cuộc cô đã thu phục được Phó Yến Thanh chưa? Nhà chúng ta sắp phá sản rồi. Nếu không giành được nguồn lực liên hôn, cả nhà sẽ phải hít gió mà sống mất. Biết rồi, tôi sẽ thu phục Phó Yến Thanh. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Xin phép thất lễ một lát. Mọi chuyện đã được sắp xếp ổn thỏa rồi. Vâng, cô Bạch. Rất tốt. Qua đêm nay, cô ta sẽ thân bại danh liệt. Theo quy củ của nhà họ Phó, cô ta không thể ở lại dù chỉ một ngày. Tôi chỉ bảo cô gài bẫy cô ta thôi, đâu có bảo cô cầm dao đâm cô ta. Ưỡn thẳng lưng cho tôi. Tô Niệm, phòng khách trong cùng ở tầng 2. Có người muốn đưa một chai rượu tới đó. Bây giờ tôi thật sự không rảnh tay. Cô giúp tôi mang qua một chuyến đi. Được. Cô ta đến đó làm gì? Cứu mạng, có ai không? Cứu tôi với. Đừng lên tiếng, ngoan ngoãn một chút. Nếu không, cô sẽ phải chịu khổ đấy.
Đừng giãy giụa nữa. Sẽ không ai đến cứu cô đâu. Có người bỏ tiền thuê tôi xử lý cô. Ai sai anh đến? Bọn họ trả anh bao nhiêu tiền tôi trả gấp đôi. Xin anh đấy, anh thả tôi ra đi. Thả tôi ra. Tôi không cần tiền của cô. Người thuê tôi đã nói rồi. Sau khi xong việc, phần tôi đáng nhận sẽ không thiếu một xu. Cô ngoan ngoãn hợp tác một chút đi. Mọi người đều đỡ phiền. Không thể như vậy được. Phó tổng sẽ đến tìm tôi. Anh ấy sẽ không tha cho anh đâu. Phó tổng, cô đang dọa ai vậy? Anh ấy là ông chủ lớn của nhà họ Phó, ngày nào cũng bận trăm công nghìn việc. Anh ta có thể quản được cô bảo mẫu quèn như cô sao? Tại sao tay chân tôi đều không thể cử động được? Ương liệu đó có vấn đề. Người đâu rồi? Sao lại không thấy đâu nữa? Tô Niệm, Phó Yến Thanh. Tô Niệm, cô có biết mình đang làm gì không? Cô nhìn cho rõ đi. Tôi là ai? Cứu tôi với. Tôi nóng quá. Có người cố tình bày cạm bẫy. Tô Niệm, chúng ta không thể ở đây. Tô Niệm, bây giờ ở đây chỉ có hai chúng ta. Nhìn cho rõ đi. Tôi là ai? Phó Yến Thanh. She falls in my free time. She can't come back. Cách anh ta thắt nút. Sao lại giống hệt người đàn ông đêm đó? Tô Niệm, chúc mừng năm mới. Em là món quà tuyệt nhất anh nhận được trong năm nay. Món quà tuyệt nhất. Mọi người, Yến Thanh đã chuẩn bị bất ngờ cho mọi người ở phía trước. Đặc biệt nhờ tôi dẫn mọi người đi xem. Bất ngờ gì vậy? Đi theo tôi rồi sẽ biết. Con bé nhà quê đó bây giờ chắc đang ở cùng một gã đàn ông hoang dã, quấn quýt nồng nhiệt bên trong. Tôi sẽ cho mọi người tận mắt chứng kiến cô ta là loại người thế nào. Chuyện này là sao? Đây chính là bất ngờ. Có một người đàn ông đang nằm trên sàn. Cô Bạch có phải vào nhầm phòng rồi không? Tôi thấy cánh cửa kia hình như mới đang mở. Đó là Phó Tổng. Hình như đó là vú nuôi của cậu chủ nhỏ. Trời ơi, đây mà là bất ngờ gì chứ? Tô Niệm, đồ không biết xấu hổ. Cô dám quyến rũ Yến Thanh. Ai cho các người vào đây? Tất cả ra ngoài cho tôi. Khoan đã, tôi có chuyện muốn hỏi. Chị Chu, trước đó chị đã nói với tôi phải mang một thùng rượu lên phòng khách ở tầng 2. Chị bảo tôi đi thay chị.
Cố ý, đúng không? Tôi không hiểu cô đang nói gì. Sao người đàn ông đó lại có thể nhìn chìa khóa phòng khách? Sao hắn lại chờ tôi ở đó từ trước? Căn phòng đó chỉ có phó tổng mới được sử dụng. Ngoài ra chỉ có quản gia. Chính chị đã cố ý cho hắn vào, đúng không? Cô ấy đang hỏi bà đấy. Không phải tôi, không phải chủ ý của tôi. Phó tổng là cô Bạch. Chính cô ấy ép tôi làm. Bà vu khống. Đồ già khốn, bà vu oan cho tôi. Cô ấy bảo tôi lừa Tô Niệm đến căn phòng đó giao rượu. Cô ấy nói đã sắp xếp người từ lâu rồi. Chỉ cần lừa Tô Niệm đến đó là được. Phó tổng, tôi không còn lựa chọn nào khác. Cô Bạch lấy thế lực nhà họ Bạch ra ép tôi. Nói rằng nếu tôi không nghe lời cô ta thì sẽ khiến tôi mất việc, còn khiến con trai tôi cũng thất nghiệp. Tôi cũng chỉ là người làm thuê, không dám chống lại cô ta. Các người đừng tin cô ta. Cô ta nói dối. Cô ta, tôi vốn chưa từng nói câu này. Phó tổng, tôi xin cậu đấy. Tôi đã làm việc ở nhà họ Phó 15 năm, không có công lao thì cũng có khổ lao. 15 năm, bà hiểu rõ hơn ai hết. Quy tắc của nhà họ Phó, một lần bất trung, 100 lần không dùng. Chu Hoài, đến phòng khách tầng 2. Đưa bà ta ra ngoài. Kể từ hôm nay, bà ta không còn bất kỳ quan hệ nào với nhà họ Phó. Yến Thanh, chúng ta quen nhau bao nhiêu năm rồi, ai nhà chúng ta vẫn là thế giao. Vậy thì sao? Là ba cô chống lưng cho cô, cho cô dám giở trò sàm sỡ ở đây. Từ hôm nay, cô không được phép bước chân vào cửa nhà họ Phó thêm một bước nào nữa. Không, anh không thể làm vậy. Thông báo cho tập đoàn Phó từ hôm nay chấm dứt mọi hợp tác với nhà họ Bạch. Vâng, Phó tổng, tôi đi làm ngay. Từ nay về sau, sẽ không còn ai dám hợp tác với nhà họ Bạch nữa. Yến Thanh, xin lỗi, em sai rồi, em xin anh đấy. Dạ, em chỉ vì quá thích anh thôi. Anh có thể đừng liên lụy đến gia đình em không? Đưa cô ta ra ngoài luôn. Phó Yến Thanh, anh không thể đối xử với em như vậy. Em sai rồi, em xin anh đấy, em xin anh đấy. Đừng hủy hoại gia đình em. Mọi người đều nghe rõ rồi chứ. Chuyện tối nay, nếu ngày mai dám để lộ ra ngoài, dù chỉ nửa chữ nhà họ Phó sẽ không khách sáo với các người đâu. Em không sao chứ? Không sao rồi. Sau này sẽ không còn ai làm hại em nữa. Nghe nói chưa, chị Chu bị đuổi đi rồi chính là vì Tô Niệm đó. Hơn nữa, Phó tổng vì cô ta mà cắt đứt cả việc làm ăn với nhà họ Bạch cũng có chút nhan sắc đấy. Nhưng cô Bạch, dù sao cũng là thiên kim danh chính ngôn thuận. Cô ta là cái thá gì chứ? Chăm đứa nhỏ xong lại bám lấy người lớn, còn đường hoàng bước vào nhà nữa. Đúng là không biết xấu hổ. Tiểu Niên, mẹ không phải loại người như họ nói, đúng không? Nhưng mẹ cũng không hiểu mẹ và ba con rốt cuộc bây giờ là quan hệ thế nào. Tiểu Niên sắp ngủ rồi. Anh nói nhỏ thôi. Anh uống rượu à? Lần trước chẳng phải chúng ta đã ở bên nhau rồi sao? Bây giờ em còn tránh cái gì? Ưng hôn đêm đó có vấn đề. Nếu không phải vì thứ đó, tôi sẽ không làm như vậy. Thế bây giờ thì sao? Bây giờ chúng ta đều tỉnh táo. Chúng ta thử lại lần nữa đi. Tiểu Niên vẫn còn ở đây mà. Anh đừng làm như vậy trước mặt con. Phó Yến Thanh, tôi rất cảm kích vì anh đã cứu tôi. Nhưng điều đó không có nghĩa là anh có thể tùy lúc tùy nơi đưa ra yêu cầu như vậy với tôi. Tôi không phải đồ chơi của anh. Đồ chơi ư? Em nghĩ về anh như vậy sao? Anh đã làm nhiều chuyện như vậy vì em. Vậy mà em hoàn toàn không tin anh sao? Thế anh bảo tôi phải nghĩ thế nào? Tôi chỉ là bảo mẫu ở cữ. Anh là ông chủ của tôi, là cha của Tiểu Niên. Anh tự biết rõ mà, trong lòng em đâu phải không có anh. Không có. Vậy thì nhìn anh đi, em nói lại lần nữa xem.
Nếu những gì anh nói là thật, vậy Tiểu Niên đã được sinh ra như thế nào? Chẳng lẽ anh chưa từng yêu mẹ của thằng bé sao? Ai là cô ta cũng là kẻ đáng thương, bị bộ lý lẽ này của anh lừa lên giường. Còn cô thì sao? Cô giả vờ thanh thuần như vậy để từ chối tôi. Con cô từ trên trời rơi xuống à? Cô nói đúng. Trong mắt tôi, cô chỉ là một món đồ chơi. Cô hài lòng rồi chứ? Tô Niệm, hãy vực dậy tinh thần. Không thể để con cảm nhận được cảm xúc của cô. Phó tổng, nếu ngài đã lo lắng cho cô Tô, sao không trực tiếp nói với cô ấy? Chúng ta cứ lén lút đi theo thế này, cô ấy cũng đâu biết tấm lòng của ngài. Tôi không theo dõi cô ấy. Vậy chúng ta dừng ở đây làm gì? Là cậu lái xe đến đây mà. Tôi còn muốn hỏi cậu đây. Được, lỗi của tôi. Cô nhi viện này có phải là nơi trước đây đón Tiểu Niên không? Đúng vậy, thưa phó tổng, chính là nơi này. Con của cô ấy cũng ở cô nhi viện này. Sao lại trùng hợp thế? Viện trưởng, đứa trẻ trong này đâu rồi? Đứa trẻ đã được nhận nuôi rồi, thủ tục cũng đã hoàn tất. Nhận nuôi? Đúng vậy, vừa mới được bế đi. Đó là con tôi. Trả con lại cho tôi. Làm gì vậy? Đây là con tôi. Con mụ mất trí nào đây? Đây là con tôi. Chu Hoài. Cô ấy nói đứa bé đó là con của cô ấy. Phó tổng, người đó chính là Cố Tử Hành của tập đoàn Cố Thị. Hóa ra người đàn ông đã ruồng bỏ cô ấy là Cố Tử Hành. Nhưng chẳng phải anh ta đã kết hôn rồi sao? Nè, trả con lại cho tôi. Tô Niệm, sao cô chưa từng nói? Người đàn ông đó chính là Cố Tử Hành. Phó tổng, sao anh lại ở đây? Anh có nhìn thấy người đàn ông đó không? Đưa tôi đi tìm anh ta. Tôi xin anh đấy. Tô Niệm, Cố Tử Hành đã kết hôn rồi. Anh ta có vợ rồi. Anh ta có vợ hay không thì liên quan gì đến tôi? Cô thà đi theo một người đàn ông đã có vợ, cũng không muốn chọn ở bên tôi. Anh đang nói gì vậy? Người đàn ông đã có vợ nào? Đó là con tôi. Thì liên quan gì đến việc anh ta có vợ hay không? Tô Niệm, cô đúng là... Phó Yến Thanh, anh đi đâu vậy? Viện trưởng, người đàn ông đó là ai? Đó là con tôi. Tôi mới là mẹ ruột của đứa bé. Mẹ ruột gì chứ? Rõ ràng mẹ ruột của đứa bé đã qua đời rồi. Không, không phải vậy. Họ đã cướp mất con tôi. Tôi cầu xin cô đấy. Cô nói cho tôi biết người đàn ông đó là ai đi. Chúng tôi không thể tiết lộ thông tin về người nhận nuôi. Đây là quy định. Tôi cầu xin cô đấy. Đó là một phần máu thịt của tôi. Tôi chỉ muốn biết con tôi đã đi đâu. Tôi chỉ biết gia đình nhận nuôi đứa bé họ Cố điều kiện rất tốt. Họ sẽ không đối xử tệ với đứa bé. Còn những chuyện khác tôi thật sự không thể nói. Nói thật với cô nhé, nhà người ta là gia đình quyền quý, thủ tục nhận nuôi đứa bé cũng đầy đủ cả. Xét tình hình của cô, đừng nói đến chuyện đòi lại con. Có khi đến cổng nhà người ta cô còn chẳng bước vào được. Chuyện này dừng ở đây đi. Cô dựa vào đâu chứ? Cô dựa vào đâu mà giao con tôi cho người khác? Lúc đứa trẻ này được đưa đến, trong phiếu đăng ký ghi là trẻ bị bỏ rơi. Trại chỉ làm việc theo quy định, không thể cho cô một lời giải thích thỏa đáng. Cô vẫn còn trẻ,
Con đường phía trước còn rất dài. Đừng tự làm khổ mình. Một người đàn ông đã có vợ, vậy mà cô ấy cứ bám riết không buông. Trong mắt cô ấy, Phó Yến Thanh tôi còn không bằng một người đàn ông đã kết hôn. Lại còn bảo tôi giúp cô ấy theo đuổi Cố Tử Hành. Tôi phải tự tay giúp cô ấy theo đuổi một người đàn ông khác. Rốt cuộc trong đầu cô ấy đang nghĩ gì vậy? Cô tôi, có lẽ cô ấy chỉ muốn giành lại đứa con của mình thôi. Đứa trẻ là con của Cố Tử Hành. Đứa trẻ cô ấy sinh cho Cố Tử Hành. Cô ấy theo đuổi đứa trẻ sao? Thứ cô ấy theo đuổi là người đàn ông đã chính tay vứt bỏ cô ấy. Vậy vừa rồi trên xe chẳng phải anh đã nói là anh không quan tâm sao? Tôi không quan tâm. Vậy mà anh lại... Cho xe đến cô nhi viện đón cô ấy sao? Ngài đâu có dặn à? Anh không đi đón cô ấy à? Lỡ cô ấy không quay về thì sao? Lỡ cô ấy thật sự chạy theo Cố Tử Hành thì sao? Phó tổng, ngài đừng sốt ruột, tôi sẽ sắp xếp ngay. Tiểu Niên vẫn còn cần bú sữa. Tôi hiểu rồi. Phó tổng, xe đã được chuẩn bị xong. Chúng ta xuất phát ngay bây giờ sao? Không cần đi nữa. Cô tôi đã tự mình trở về rồi. Tôi thấy rồi. Xem ra cô ấy vẫn chưa đến mức quá hồ đồ. Tiểu Niên, xin lỗi con. Xin lỗi nhé, Tiểu Niên. Dì không khóc vì con đâu. Con ngoan lắm. Hôm nay dì đã nhìn thấy con của mình. Dì cứ nhìn thằng bé được bế lên xe, rồi đi càng lúc càng xa. Dì có đuổi thế nào cũng không kịp. Viện trưởng nói, gia đình nhận nuôi thằng bé mang họ Cố. Gia đình họ có quyền có thế. Nhưng đó là máu mủ của dì mà. Dì thậm chí còn chưa từng ôm thằng bé cho tử tế. Dì ngốc thật, nói với con những chuyện này làm gì chứ? Con còn nhỏ thế này, chẳng hiểu gì cả. Ba cô là Phó Yến Thanh. Nhà họ Phó ở đây chuyện gì cũng làm được. Nếu anh ấy chịu ra mặt, tôi có thể gặp người nhà họ Cố không? Tôi không cầu anh ấy giúp tôi đòi lại con. Tôi chỉ muốn ôm thằng bé. Anh ấy có bằng lòng giúp tôi không? Sao cô ấy vẫn chưa đến? Tiểu Niên đáng lẽ phải ngủ từ lâu rồi.
Hôm nay cô ấy khóc đến mức ấy. Tôi hỏi một câu cũng không quá đáng chứ. Tôi là sếp của cô ấy. Đương nhiên tôi có tư cách hỏi. Cô ấy càng nên đến chủ động nói rõ cho tôi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Nếu cô ấy đến nhận lỗi với tôi cũng có thể tha thứ cho cô ấy. Hôm nay tâm trạng cô ấy không tốt. Tôi sẽ coi như không nghe thấy những lời cô ấy nói với tôi. Nhưng nếu cô ấy không đến, dựa vào đâu mà cô ấy không đến? Tôi ở đây đợi cô ấy cả đêm. Cô ấy cũng biết tôi đang ở đây đợi cô ấy. Giờ mới nhớ đến tôi sao? Muộn rồi. Phó tổng, anh muốn làm gì cũng được. Tại sao? Em muốn cầu xin anh một việc. Nhà họ Phó ở đây có quyền có thế. Anh có thể đưa em đi gặp Cố Tử Hành không? Em cởi quần áo đứng trước mặt anh, chỉ là để anh đưa em đi gặp Cố Tử Hành. Em chỉ muốn gặp con của em. Con đang ở trong tay anh ta. Em muốn gặp con thì phải đi gặp Cố Tử Hành. Vì anh ta. Đến chuyện như thế này em cũng chịu làm sao? Nhưng tại sao em lại không thể gặp Cố Tử Hành? Em thà đến cầu xin anh cũng nhất quyết phải đi gặp Cố Tử Hành. Tô Niệm, em coi anh là gì vậy? Thôi, anh không muốn nghe nữa. Cái miệng của em chưa bao giờ nói những lời anh muốn nghe. Đây là nơi nào? Chẳng phải em nói chuyện gì cũng chịu làm sao? Vậy thì bỏ ra chút hành động thực tế đi. Việc anh đã hứa với tôi đâu? Anh đã hứa với tôi sẽ đưa anh đi gặp Cố Tử Hành mà. Từ hôm nay em cứ ở đây cho anh, đừng hòng đi đâu cả. Em luôn muốn tìm lại con thì hãy rời khỏi nhà họ Phó. Đừng tưởng tôi không biết. Tôi sẽ không để chuyện như vậy xảy ra đâu. Phó Yến Thanh, anh thả tôi ra. Đứng dậy ăn cơm đi. Từ tối qua đến giờ em chưa ăn một miếng nào. Em định để mình đói đến bao giờ? Thả tôi ra. Ăn xong rồi nói. Anh không thả tôi ra thì tôi không ăn. Á miệng ra. Em không ăn cơm thì lấy đâu ra sữa cho Tiểu Niên bú? Từ tối qua đến giờ Tiểu Niên chưa được uống một ngụm sữa nào. Đứa bé khóc đến khản cả giọng rồi. Em nhẫn tâm để thằng bé đói khát như vậy sao? Anh chỉ biết lấy con ra uy hiếp tôi thôi sao? Phó Yến Thanh, ngoài chiêu này ra anh còn biết gì nữa?
Nhưng em chỉ chịu nghe chiêu này thôi, đúng không? Tôi chỉ hy vọng anh nói được làm được. Nếu tôi mời Cố Tử Hành đến đây, em có thể ở lại, đừng đi không? Sau này luôn ở bên anh. Niệm Niệm, con có tâm sự à? Không có gì à? Mẹ nghĩ nhiều rồi. Con bé này, từ nhỏ con đã thế rồi. Hễ có tâm sự là lại gọt táo. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Nếu có một người mà con không phân biệt được liệu anh ấy thật lòng với con, hay chỉ nhất thời nổi hứng, thì con nên làm gì? Anh ấy đã cứu con rất nhiều lần. Mỗi lần con rơi vào tình thế khó xử, đều là anh ấy ra mặt giúp con giải vây. Nhưng mà anh ấy lại làm một số chuyện khiến con sợ hãi. Đột nhiên cứ như biến thành một người khác vậy. Rất xa lạ. Anh ấy nói muốn con ở lại, mãi mãi ở bên cạnh anh ấy. Nhưng con hoàn toàn không biết anh ấy xem con là gì. Là phó tổng đúng không? Con gái à, con phải tự mình suy nghĩ. Nếu con biết người này có điểm xấu, thì lần sau gặp lại anh ta, có khi nào tim vẫn đập nhanh không? Con không chắc. Nhìn thấu một người ấy mà, không thể chỉ dùng mắt. Nếu chỉ dùng mắt để nhìn, con sẽ chỉ thấy một người có quyền có thế, lúc nắng lúc mưa như anh ta. Con phải dùng trái tim để nhìn. Nghĩ thử xem, anh ta đã làm những gì cho con. Nhắm mắt lại, nghĩ cho thật kỹ. Rốt cuộc anh ta đã làm gì cho con? Dừng lại. Ai đó cứu tôi với. Không ai cứu được cô nữa đâu. Dừng lại. Chẳng lẽ từ rất lâu trước đây con đã. Nhưng mỗi lần con cảm thấy anh ấy quan tâm đến con, thì anh ấy lại làm những chuyện khiến con sợ hãi. Mẹ ơi, rốt cuộc con phải làm sao đây? Con ngốc này. Vậy thì hãy tìm ra nguyên nhân. Không ai vô duyên vô cớ lại trở nên như vậy cả. Nếu con muốn biết anh ấy thật lòng với con, ai chỉ muốn chơi đùa, thì hãy tìm hiểu tại sao anh ấy lại làm vậy. Đợi đến khi con tìm ra mấu chốt, hoặc thay đổi anh ấy, hoặc thay đổi chính mình. Nhưng khi hai người ở bên nhau, không nên chỉ một người thay đổi. Con có thể khiến bản thân trở nên dũng cảm hơn, nhưng anh ấy có chịu thay đổi vì con không? Con không chắc. Vậy thì thử đi. Không thử thì sao biết được. Trợ lý Chu, cô tôi cứ nói đi. Có phải trước đây Phó Yến Thanh từng xảy ra chuyện gì không? Anh ấy có một vài sở thích đặc biệt. Căn phòng bí mật đó có ý nghĩa đặc biệt gì với anh ấy sao? Mẹ của Phó Tổng trước đây là trụ cột của đoàn ca múa tỉnh, chuyên múa dân tộc. Hồi đó rất nổi tiếng. Sau này bà gả vào nhà họ Phó, sinh ra Phó Tổng. Nhưng vóc dáng không thể hồi phục, nên không bao giờ lên sân khấu nữa. Ông cụ nhà họ Phó cũng từ đó thường xuyên không về nhà nữa.
Lại còn có người phụ nữ khác ở bên ngoài. Mẹ của Phó Tổng đã trút mọi oán giận lên người Phó Tổng. Cơ, khi cậu ấy còn rất nhỏ, chỉ cần cậu ấy khóc, mẹ cậu ấy sẽ nhốt cậu ấy vào căn phòng đó cho đến khi cậu ấy không khóc nữa. Khi đó cậu ấy bao nhiêu tuổi? 4 tuổi hoặc khoảng 5 tuổi. Cậu ấy từng say rượu rồi kể với tôi. Cậu ấy thường ở trong căn phòng đó là ở lì cả đêm. Ở đó không cảm nhận được thời gian trôi qua, chỉ có bóng tối vô tận. Sau đó mẹ cậu ấy qua đời. Từ đó Phó Tổng không thể chạm vào phụ nữ. Hễ chạm vào là thấy buồn nôn. Bác sĩ nói rằng cơ thể của cậu ấy biết người đã làm tổn thương cậu ấy là một người phụ nữ. Cô là ngoại lệ duy nhất. Mẹ ruột của Tiểu Niên, Phó Tổng hoàn toàn không quen biết. Đó chỉ là một sự cố ngoài ý muốn. Cả cuộc đời anh ấy chỉ từng nghiêm túc với một mình cô. Hôm nay em mất tập trung. Từ lúc về đến giờ, em cứ im lặng mãi. Em lại đang nghĩ về anh ấy, đúng không? Em chẳng nghĩ gì cả. Em đang nghĩ về anh. Em nói gì cơ? Em nói là em đang nghĩ về anh. Mồm mép ngọt ngào. Phó Yến Thanh, em thích anh. Cho nên anh nên quên đi con người mình khi còn nhỏ và bắt đầu lại. Ai nói cho em biết? Đài bảo em đến thương hại anh. Rốt cuộc em còn biết bao nhiêu chuyện nữa. Ai nói với em? Nói đi. Xin lỗi, lúc nãy anh không cố ý. Anh không cố ý. Không sao đâu. Em tự nguyện ở bên anh. Em không thích như thế này. Anh có thể giúp em tháo ra không? Tại sao em lại nói chuyện này? Vì em muốn hiểu anh hơn. Anh không muốn nhắc đến, càng không muốn để em biết. Hồi nhỏ, anh là một kẻ vô dụng bị mẹ nhốt lại. Phó Yến Thanh, em cũng là một người mẹ. Mang thai 10 tháng, em nhìn Tiểu Niên bú sữa, ngủ trong lòng mình. Nên em càng hiểu rõ, không có người mẹ nào bẩm sinh lại không yêu con mình. Bà ấy chỉ là bị bệnh thôi. Bà ấy không có sân khấu của riêng mình. Mất đi chính bản thân, mất cả chồng. Bà ấy chỉ có thể trút giận lên một người, mãi mãi sẽ không rời bỏ bà ấy. Chuyện này không phải lỗi của một đứa trẻ 5 tuổi. Anh không nên gánh chịu nỗi đau thay người khác, càng không nên dùng lỗi lầm của mẹ anh để trừng phạt chính mình. Em sẽ ở bên anh, cùng anh bước ra khỏi chuyện này. Thật đấy. Nhưng chẳng phải em vẫn muốn đi gặp Cố Tử Hành sao? Em chỉ muốn gặp con của mình.
Nếu đó là đứa con em sinh cho anh thì tốt biết mấy. Anh nói gì? Không có gì. Anh đã phái Chu Hoài đi phát thư mời rồi. Cố Tử Hành trưa mai sẽ đưa đứa trẻ đến đây. Cảm ơn anh. Đừng căng thẳng. Em không có. Yến Thanh, sao ba lại đến đây? Có người nói với tôi con qua lại với một cô bảo mẫu ở Cử. Ban đầu ba còn tưởng là nói quá, xem ra là ba đã sai. Bạch Nhược Lâm bị con đuổi đi, hợp tác với nhà họ Bạch cũng bị con chấm dứt. Ba tưởng ít nhất con cũng có một lý do ra hồn. Nhưng kết quả thì sao? Con chỉ vì cô gái này, một con bé nhà quê cho con bú. Ông Phó, em không cần giải thích. Cô ta cần phải giải thích. Cô nghĩ cô dựa vào đâu mà có thể đứng bên cạnh con trai tôi? Nói đủ chưa? Anh không thích Bạch Nhược Lâm cũng được, nhưng người thừa kế nhà họ Phó bắt buộc phải chọn đối tượng liên hôn. Trong một gia tộc có địa vị tương xứng, đây là quy tắc. Không nhất thiết phải là nhà họ Bạch, cũng có thể là tiểu thư của gia tộc khác, nhưng tuyệt đối không thể là một bảo mẫu sau sinh đến từ nông thôn. Nếu không, những gia tộc khác sẽ nhìn nhận thế nào? Con không quan tâm người khác nhìn nhận thế nào. Con không quan tâm sao? Con sinh ra và lớn lên trong nhà họ Phó. Những thứ con ăn, mặc và dùng, có thứ nào không phải do nhà họ Phó cho con? Bây giờ con lại nói mình không quan tâm. Liên hôn là trách nhiệm của con, không phải chuyện để con tùy hứng. Hãy chọn một người phụ nữ môn đăng hộ đối, kết hôn rồi sinh con, để củng cố địa vị của nhà họ Phó. Đó mới là điều con nên làm. Liên hôn ư? Giống như ba cưới một người phụ nữ mình không yêu để bà ấy sinh con cho ba. Rồi sau đó thì sao? Vào lúc bà ấy yếu đuối nhất, ba lại bỏ mặc bà ấy và đứa con ở nhà, mặc cho họ suy sụp. Còn ba thì ở ngoài trăng hoa hưởng lạc, ổn sượt. Con có biết mình đang nói gì không? Sau khi bà ấy mang thai, vóc dáng không còn như trước, ba liền bắt đầu chê bà ấy xấu xí. Ba khiến bà ấy mắc chứng trầm cảm sau sinh, rồi lại cho rằng bà ấy làm quá. Chính sự lạnh lùng vô tình của ba đã ép bà ấy mất trí. Con chẳng biết gì cả. Chính vì con biết tất cả nên con mới nghiêm túc nói với ba rằng con sẽ không trở thành người như ba. Con cũng sẽ không cưới một người phụ nữ mà mình không yêu, và sẽ không để vợ mình phải sống những ngày tháng như mẹ con. Con yêu cô ấy nên con nhất định phải ở bên cô ấy. Phó Yến Thanh, nếu con cứ khăng khăng muốn ở bên người phụ nữ này thì quyền thừa kế của nhà họ Phó sẽ không còn thuộc về con nữa. Yến Thanh, anh không thể. Quyền thừa kế ư? Không có nhà họ Phó, con chẳng là gì cả. Có lẽ ba đã quên rồi, khi ba còn tại vì nhà họ Phó phải dựa vào việc liên hôn để tạo quan hệ, giành lấy dự án. Đó là thời đại của ba. Bây giờ nhà họ Phó nằm trong tay con không cần phải nhìn sắc mặt bất kỳ ai. Nhà họ Phó dựa vào con. Đây là thời đại của con. Vì vậy, nếu ba nhất quyết bắt con phải lựa chọn giữa quyền thừa kế và Tô Niệm, chỉ được chọn một trong hai, thì ba có thể rút lui rồi, nhường lại vị trí chủ tịch. Ba ra nước ngoài hưởng tuổi già đi. Cho dù ta có thể đồng ý với con cho rằng cả nhà họ Phó có thể đồng ý với con sao? Hội đồng quản trị có thể đồng ý với con sao? Cưới một người phụ nữ đã sinh con với người đàn ông bên ngoài, rồi để cô ta làm nữ chủ nhân nhà họ Phó. Ngài Phó, cháu xuất thân từ nông thôn. Quá khứ của cháu cũng chẳng có gì đáng tự hào, cháu không phủ nhận. Việc ngài nghĩ cháu không xứng với Yến Thanh, cháu hiểu điều đó. Nhưng anh ấy đã làm cho cháu nhiều như vậy. Nếu cháu còn do dự, đó chính là cháu đã phụ lòng anh ấy. Cháu không quan tâm ngài nhìn cháu thế nào. Anh ấy muốn ở bên cháu, cháu cũng muốn ở bên anh ấy. Như vậy là đủ rồi, Tô Niệm. Dù thế nào đi nữa, chúng ta nhất định sẽ ở bên nhau. Phó tổng, ông Cố đến rồi. Con của tôi là... Cô là người hôm đó. Cô ấy là người phụ nữ của tôi. Tôi có thể bế thằng bé không? Tôi chưa từng được bế thằng bé. Thằng bé vừa chào đời đã bị cướp đi. Tôi còn chưa từng nhìn rõ thằng bé trông như thế nào. Xin lỗi nhé. Chúng tôi không hề biết đứa trẻ này có quan hệ với nhà họ Phó. Khi chúng tôi nhận nuôi thằng bé, viện trưởng cô nhi viện nói với chúng tôi mẹ ruột của thằng bé đã qua đời, nhận nuôi. Đứa trẻ này là do các người nhận nuôi sao? Không phải con ruột của các người sao? Không, đứa trẻ là con chúng tôi, thông qua trại trẻ mồ côi làm thủ tục nhận con nuôi chính thức. Viện trưởng nói mẹ ruột đã qua đời sau khi sinh, không rõ cha ruột. Chúng tôi hoàn toàn không biết con của cô đã được nhà họ Phó nhận nuôi. Vậy cha ruột của đứa bé là ai? Tôi không biết. Một năm trước, Lưu Đại Phú bảo em đến dự một buổi tiệc rượu.
Làm nhân viên phục vụ, ông ta muốn em tiếp rượu một thương gia giàu có, em đã bỏ chạy. Nhưng lại không hiểu sao ở bên một người đàn ông đeo mặt nạ. Cả đêm em đều không nhìn rõ anh ta trông như thế nào. Mấy tháng sau, em phát hiện mang thai. Đứa bé vừa chào đời đã bị Lưu Đại Phú cướp đi. Hóa ra người phụ nữ đêm đó thật sự là em. Không đúng. Sao vậy? Đây không phải con tôi. Con tôi là con trai. Lúc sinh ra tôi đã tận mắt nhìn thấy. Thằng bé là con trai. Cô nói gì cơ? Xin lỗi. Tôi chỉ từng nhìn thấy từ xa qua cửa sổ một lần. Hôm đó, người ở cô nhi viện nói rằng họ chỉ nhận được một đứa trẻ thôi. Khoan đã. Buông em ra. Em muốn biết rốt cuộc họ đã đem con em đi đâu. Tô Niệm, anh biết con em đang ở đâu? Anh nói gì cơ? Chu Hoài, bế Tiểu Niên lại đây. Đây là chiếc cà vạt người đàn ông đêm đó để lại. Tôi đã đặt nó trong khăn quấn của đứa trẻ. Sao anh lại có thứ này? Năm trước, anh tham dự một bữa tiệc hóa trang. Anh đã cùng một người phụ nữ đeo mặt nạ phát sinh quan hệ. Đó là lần đầu tiên trong đời anh chạm vào một người phụ nữ mà không thấy ghê tởm. Nhưng vì có việc nên anh rời đi trước. Đến khi anh quay lại, cô ấy đã biến mất. Anh vẫn luôn tìm kiếm cô ấy, nhưng không có tin tức gì về cô ấy. Thật sự không còn cách nào khác, anh đến cô nhi viện định nhận nuôi một người thừa kế. Trong khăn quấn của Tiểu Niên, anh đã nhìn thấy chiếc cà vạt này. Anh đã đưa thằng bé đi xét nghiệm huyết thống, xác định thằng bé chính là con ruột của anh. Người ở cô nhi viện nói với tôi rằng mẹ ruột của đứa bé đã qua đời. Anh đã tin. Nhưng anh không ngờ người mà anh tìm kiếm bấy lâu nay hóa ra vẫn luôn ở bên cạnh anh. Hóa ra Tiểu Niên mà em dẫn cho ăn mỗi ngày lại chính là con ruột của chúng ta. Hóa ra con trai chúng ta đã nhận ra em sớm hơn cả anh. Vậy nên con gái chúng tôi vẫn là con gái chúng tôi. Xin lỗi đã khiến mọi người hiểu lầm. Ba nghe thấy rồi chứ. Tô Niệm chính là mẹ ruột của Tiểu Niên. Từ đầu đến cuối chúng con đều kiên định lựa chọn nhau. Ba không còn gì để nói. Lẽ ra ba nên nhường vị trí đó cho con từ lâu rồi. Chỉ là sau này hai đứa hãy thường xuyên đưa Tiểu Niên đến thăm ba. Ba lớn tuổi rồi, muốn được nhìn cháu trai nhiều hơn. Con sẽ làm vậy. Bà, hôm nay tất cả chỉ là một hiểu lầm. Nhưng cảm ơn hai vị đã giúp gia đình ba người chúng tôi một việc lớn. Nếu không nhờ hai người, tôi và Tô Niệm có lẽ cả đời này cũng không thể hóa giải được hiểu lầm ấy. Phó tổng khách sáo rồi. Chúng tôi cũng là trong họa có phúc. Ít nhất bây giờ chúng tôi cũng đã biết sự thật. Đúng vậy. Chỉ cần con bé là con gái của chúng tôi và vẫn ở bên chúng tôi là được rồi. Con bé tên gì? Tên gọi ở nhà của con bé là An An. Sau này có thể để Tiểu Niên chơi cùng con bé không? Ai đứa trẻ này thật có duyên. Sau này có thể để hai đứa thường xuyên chơi cùng nhau. Phó thị luôn chào đón mọi người. Xin mời cô dâu chú rể tiến vào lễ đường.
Anh Phó Yến Thanh, anh có đồng ý cưới cô Tô Niệm làm vợ không? Dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh, giàu sang hay nghèo khó, khỏe mạnh hay bệnh tật, anh đều yêu thương và tôn trọng cô ấy cho đến mãi mãi. Tôi đồng ý. Cô Tô Niệm, cô có đồng ý lấy anh Phó Yến Thanh làm chồng không? Dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh, giàu sang hay nghèo khó, khỏe mạnh hay bệnh tật, đều yêu thương và tôn trọng anh ấy cho đến mãi mãi. Tôi đồng ý. Bây giờ chú rể có thể hôn cô dâu. Anh đã từng cho rằng vì anh không thể chạm vào phụ nữ, nên cả đời này anh không thể yêu một người nào. Nhưng không ngờ anh gặp được em. Từ hôm nay trở đi, anh không còn một mình nữa. Em sẽ mãi ở bên anh.